Xin chào tất cả các bạn. Ở đây mình đang có một sản phẩm tới Intel có tên gọi là Intel NUC 9 Extreme, đọc hơi thuần Việt một tí. Thì về cơ bản ấy, sản phẩm này được release hay được phát hành vào quý 1 năm 2020 và tới bây giờ chúng ta đã có một phiên bản Intel Core 7 ở đây. Đối với những phiên bản rẻ hơn sẽ được trang bị Intel Core 5 và đắt tiền hơn sẽ là Intel Core 9. Tuy nhiên đấy, mình phải lưu ý với các bạn, đây là phiên bản sample thôi, nó không phải bản cho người dùng. Thế nên nếu như mà một chút nữa mình test hiệu năng ấy mà nhiệt độ nó có thay đổi khi sau này các bạn mua về nó hơi khác biệt một tí thì các bạn hãy thông cảm cho cái vấn đề này. Và ok, thì tất cả các sản phẩm NUC từ trước tới nay nó luôn gặp một vấn đề, cho dù có là dòng gaming đi nữa, đó chính là sau từ 1 đến 2 năm sau khi phát hành nó đã tỏ ra đuối sức do việc giới hạn của nâng cấp phần cứng. Tuy nhiên, đối với phiên bản Intel NUC thế hệ mới này, các bạn sẽ không phải lo sợ cái vấn đề đấy nữa. Thì ở trong hộp các bạn sẽ có một chiếc NUC đây để mình cho các bạn nhìn. Đây chính là chiếc NUC đấy, kèm với đó là một dây này nó không phải cái cục sạc nữa. Thông thường những sản phẩm NUC khác nó được tặng kèm theo một cục sạc mà trông nó không khác gì một cục gạch cả. Tuy nhiên đối với phiên bản NUC này, cục nguồn của nó đã tích hợp thẳng vào bên trong rồi, và nguồn hỗ trợ tối đa là 500W. Chút nữa mình sẽ nói sâu hơn về cái vấn đề này. Tổng quan về mặt thiết kế, các bạn sẽ nhận được một sản phẩm mini PC all-in-one theo đúng những nghĩa đen luôn. Về phần kích thước, nó chỉ trông giống những chiếc eGPU hay bằng một số các bộ nguồn các bạn hay cắm máy. Thì ở hai bên các bạn sẽ có hai tấm thoát nhiệt với các logo tổ ong và đầu lâu ở đây này. Thì hai cái logo này sẽ không có LED RGB giống như các phiên bản tiền nhiệm nữa. Lý do thì mình sẽ nói ở phần sau. Thì ở phần mặt trước này các bạn sẽ có phần nút nguồn này, kèm theo đó là 2 cổng USB Type-A và một khe thẻ SD nữa. Thì ở phần mặt sau các bạn sẽ có nhiều hơn, với đó là 4 cổng USB Type-A, 2 cổng USB Type-C hỗ trợ giao giúp Thunderbolt 3, HDMI, 2 cổng mạng LAN. Thì gần như nó đầy đủ các cổng ăn chơi cần thiết cho một game tủ. Thậm chí theo như mình nghĩ ấy, nó còn thừa thãi đối với những bạn nếu mà tận dụng cả 2 cổng USB Thunderbolt để có thể mở rộng các cái khe thẻ hay là các cái cổng kết nối khác. Ở phía trên cùng là 2 quạt mini dùng để đối lưu gió. Hai chiếc quạt này được kết nối thuộc dạng module. Bây giờ mình sẽ rút ra giống cho các bạn xem này. Đây, hai quạt này được kết nối thông qua dạng chấu. Đây thì nó là module, thì nó sẽ có hai lý do. Thứ nhất, nó sẽ dễ dàng và vệ sinh, và cái thứ hai là thay thế trong trường hợp đen quá bị hỏng mất quạt. Theo mình nghĩ thì bạn nào phải ăn ở thế kiểu gì nó phải hỏng được thôi, chứ còn hai quạt này thì mình chắc chắn nó sẽ hoạt động được từ 3 đến 4 năm mà không gặp vấn đề gì cả. Và khi mở ra rồi thì các bạn sẽ tiếp cận được các cái thành phần linh kiện nữa. Thì để tiếp cận được, các bạn chỉ cần rút nhẹ cái thanh này lên này, cái tấm tản nhiệt của nó các bạn chỉ cần rút nhẹ thôi, nó tách rời ra rồi. Đấy, các bạn thể nhìn thấy, đây các bạn nghĩ đây là một chiếc card đồ họa đúng không? Nhưng không, đây không phải là card đồ họa. Đây là phần bo mạch chủ được kết nối thông qua khe PCIe. Thật ra trông giống keo card đồ họa thật. Bởi vì lần đầu tiên mở ra mình cũng nghĩ đây là phiên bản card đồ họa. Thì các bạn sẽ phải tháo ra một số các loại dây dợ nữa thì các bạn có thể rút được cái này lên, qua đó để tiếp cận các linh kiện. Thì các linh kiện các bạn có thể nâng cấp được là 2 GB RAM, hỗ trợ tối đa là 64GB. Tuy nhiên mình sẽ khuyến cáo một chút, đối với những bạn nào mà nâng luôn 64GB RAM thì bus RAM hỗ trợ nó chỉ còn là 2400 thôi. Còn nếu như bạn nào cắm 32GB trở xuống thì bus RAM hỗ trợ nó sẽ là 2666. Thì theo như mình nghĩ ấy, thì bạn sẽ không cần quan tâm tới vấn đề này nhiều, bởi vì đối với những bạn game thủ ấy, thì 32GB RAM vẫn đang quá nhiều với nhu cầu. Còn đối với những bạn nào mà cần 64GB RAM cần phải làm việc thì mình nghĩ bus giảm xuống 2400 cũng là một điều chấp nhận được trên một thiết bị nó mini như này. Thì tổng cộng các bạn sẽ có tới 3 khe SDM2, 2 khe trên bên và một khe nằm ngay dưới khu vực này, thì các bạn có thể nhìn thấy được rồi. Thì còn ở dưới khu vực heat sink đây là con CPU Intel Core 7 9750W 6x12 luồng. Nhiều bạn có thể thắc mắc tại sao không trang bị CPU thế hệ 10 cho sản phẩm này. Xét đến khía cạnh trực quan nhé, thì theo như thông tin ở trên trang chủ thì Intel NUC 9 được ra mắt trước cả CPU Intel Core 7 10750W. Và yếu tố thứ hai liên quan tới vấn đề nhiệt năng thì chắc chắn thế hệ 10 nó sẽ rất nóng. Thì phiên bản Intel Core 7 9750W trên phiên bản NUC này, qua một số các bài test của mình đánh giá thì nó cũng là tối ưu rất tốt rồi. Thì qua phần mềm test Prime 95 thì CPU này có thể ăn tới 110W hoặc thậm chí có thể hơn, và độ chạm sàn luôn 100 độ C. Thì từ nhá, các bạn khoan hãy vội kêu nóng. Bài test Prime 95 nặng đô nhất ấy thì các bạn phải hiểu nó sẽ stress cả CPU lẫn cake, nên nó sẽ cực kỳ nóng và sẽ ăn cực kỳ nhiều điện. Còn nếu như các bạn chơi game hay làm việc bình thường thì CPU nó sẽ mát hơn rất nhiều lần. Chưa kể tới Intel đã cho CPU này ăn đến tận 100W, trong khi TDP đề xuất ấy nó chỉ là 35 đến 45W mà thôi. Và trên các mẫu laptop trang bị mẫu CPU này thì không phải laptop nào cũng có thể thả phanh cho CPU ăn điện giống như chiếc Intel NUC này. Chúng ta sẽ đánh đổi một chút vấn đề nhiệt độ để đổi lấy một hiệu năng mạnh mẽ. Thì đấy là cách Intel làm trên chiếc Intel NUC này. Còn nếu như các nhiệt thủ cảm thấy vẫn không phục thì hãy xem qua cái phần trải nghiệm hiệu năng khi test game để xem CPU nó sẽ như thế nào nhé.
Thì vừa rồi là cái phần trải nghiệm hiệu năng, cũng là các nhiệt thủ đã cảm thấy phần nào vấn đề khi stress test là đẩy CPU tới giới hạn của nó. Còn khi chơi game hay làm việc thì CPU nó sẽ hoạt động theo rất nhiều cách khác nhau, thế nên nó sẽ mát mẻ hơn là điều đương nhiên. Còn đối với những bạn mua cái sản phẩm này để làm công việc những kiểu render video thì nhiệt độ của CPU nó sẽ loanh quanh mức 90 độ. Nói chung như vậy cũng tương đối tốt, sẽ khía cạnh bị giới hạn về hệ thống tản nhiệt, cũng như đây là một con CPU 14 nanomet. Thì sau phần CPU thì mình sẽ nói phần GPU. Trong phần test của mình thì các bạn cũng thấy mình đã sử dụng card đồ họa GTX 1650 Super. Lý do chính dẫn đến việc mình sử dụng 1650 Super bởi vì thực tế là Intel gửi kèm nó nên mình tiện thì mình test luôn thôi. Còn nếu như bạn nào không thích cái phiên bản card đồ họa nó mạnh mẽ hơn một tí thì hoàn toàn có thể ok, bởi bộ nguồn trong máy này sẽ hỗ trợ tối đa là 1 cộng 8 pin và 1 cộng 6 cộng 2 pin. Và điều tuyệt vời nhất, các bạn có thể nâng cấp tối đa cho phiên bản này là card đồ họa GTX 2070 Super. Tuy nhiên nó sẽ là phiên bản 1 quạt hoặc phiên bản 2 quạt mini. Nó phải là bản mini thì phải cắm vừa nhé. Các bạn nào mà mua không để ý, mua hẳn phiên bản dài thườn cắm vào đây thì chắc chắn nó sẽ không vừa đâu. Và nhiệt độ khi mình test thử bằng Firmax thì gần như không thay đổi so với việc mình đóng cái vỏ case. Thì có thể lý do rõ ràng nhất là việc cái đục lỗ xung quanh đến cái phần mặt trước ấy, nó giúp các lấy quạt hiệu quả hơn, và còn 2 quạt bên trên nữa nó giúp đối lưu gió, hay một nói cách tổng quan hơn nữa, một cách dễ hiểu nhất thì GTX 1650 Super nó cũng không đến nỗi nóng như vậy đâu. Và tất nhiên các bạn sẽ có một khe SD PCIe X4 nữa. Thì với khe X4 này các bạn có thể cắm được SD của Intel chẳng hạn, hoặc một chiếc sao card rất nhiều. Thế nhưng để làm điều đó các bạn phải sử dụng một chiếc card thật là nhỏ gọn xinh xắn, ví dụ một chiếc card Quadro chẳng hạn, thì khi đấy cái PCIe X4 này nó phải thò ra để các bạn có thể cắm thêm được vào. Và cuối cùng không thể nào bỏ qua, đó chính là bộ nguồn 500W bé vãi cả trưởng. Thật sự mình đã ngạc nhiên vì nghĩ Intel đã tặng kèm theo một cục sạc to bằng 2 viên gạch, thế nhưng Intel đã nghĩ cho người dùng, tích hợp thẳng vào đây cho tiện, cắm dây vào và sử dụng. Và vừa rồi chúng ta đã đi nhanh qua gần như mọi thứ về chiếc NUC 9 này rồi. Vậy thì mục đích để tạo ra một sản phẩm như này để làm gì? Đầu tiên, NUC 9 Extreme Gold Canyon với thiết kế mới hướng tới người dùng cần một sự nhỏ gọn, độc đáo nhưng không mất đi khả năng nâng cấp, sức mạnh bao gồm cả kết nối đa dạng bậc nhất, không thua gì các PC truyền thống, ví dụ như việc nâng cấp được SD, VGA và các thiết bị ngoại vi khác. Điều thứ hai, nó hướng tới một sản phẩm tinh giản tối đa dành cho các góc làm việc hay các góc gaming, theo kịp xu thế đang là đơn giản hóa của Intel. Vì thế các bạn mới không thấy được đèn LED RGB sập sình trên phần logo của God. Và điều thứ ba, để khẳng định lại tên tuổi của Intel trên thị trường máy tính cá nhân, rằng Intel có thể tạo ra những sản phẩm độc đáo nhưng mà thực tế và đầy tiện dụng. Mình sẽ chấm điểm cho sự độc đáo và thực tế là 10/10 và mức giá sẽ là 8/10, bởi vì sản phẩm này thực sự nó khác biệt trên thị trường. Thế nên mức giá để nó bỏ ra chắc chắn nó sẽ không hề rẻ như những sản phẩm khác. Vì thế Intel NUC 9 Extreme Gold Canyon nhận đánh giá 9/10 từ An Phát. Vậy thì các bạn thấy video này hay thì đừng quên like, share cũng như subscribe kênh YouTube của An Phát Computer để không bỏ lỡ video clip của chúng mình tung ra trong tương lai. Các bạn còn muốn mình làm gì với em Intel NUC này nữa thì đừng quên để lại ý kiến ở ngay dưới mục bình luận. Hẹn gặp các bạn ở trong những video sau.